Okay, now hello everyone. Now let's get back to our English Teams revision right now. And today I'm going to give you a short revision about four tenses. And let me introduce myself first. My name is Khac Duy, and I'm a teacher of Vitamin High School. And today I'm so glad to be here to be your to be your lecturer or to be your teacher to give a short revision about these four tenses. Okay, now let's jump right into our index today. So we got four tenses right here on the screen. The first one is present perfect. The second thing is past perfect, and the next two tenses are simple future and near future. Now, I don't want to make you wait anymore, so let's jump right straight into the first one, the present perfect. Okay, the present perfect is very similar to student in Vietnam, especially to the high school student, because you're so familiar to this kind of tenses when you are getting to the end kind of exam or examination. Yeah, so you can see the structure right here on the screen. The first one, I'm talking about affirmative. In Vietnamese, we have the adequate meaning is thấy khẳng định. In affirmative tenses, affirmative form, we have the structure here: subject plus auxiliary have or has, and a verb in past participle or verb ed. Okay, so we got a very simple example right here. She has prepared for dinner since 6:30. Talking about the negative forms, we have subject plus auxiliary have has and not. And after that, we got a verb in past participle and verb 3D. Here is a very simple example. We haven't met each other for a long time. The last one, interrogative form, means thể nghi vấn. Okay, so we got have has plus subject and verb participle. And very quick example right here. Have you done your homework yet? You sound very familiar, right? Very similar to us. Yeah. Okay, now let's jump right into the usage. So can you remember this kind of structure already? So we got very simple question. We got a very simple structure right here. The three things are formative forms, the negative forms, and interrogative forms. So you have to quick remember about that. Okay. So okay, now let's jump right into the next one, the usage. We use the present perfect when we refer to something that started in the past and continues in the present. For example, they've been married for nearly 50 years. It means that they had gotten married 15 years ago. So they have been married for nearly 50 years. They started their marriage 50 years ago, and they continued in their marriage these days up to now. The second usage of the present perfect is when we are talking about our experience up to the present. When you go to somewhere or you do something for the first time, you will get experience. So it comes to the second usage when you use the present perfect right there. Okay, here's an example. I played the guitar ever since I was a teenager. I played the guitar ever since I was a teenager. And the first one, for something, you use the present perfect to refer to something that happened in the past, but it is very important in the present. For example, Teresa isn't at home. I think she has gone shopping, which means that she is not at home right now, and she has gone to the supermarket or go to another store to go shopping or anywhere. So when we are referring to something that is no longer happened in the past, but still important in the present, we will use the present perfect tense. So you can see on the screen right now, here are three quick usage of the present perfect. Okay,
Now we got a very easy homework. Sorry, a very easy time adverbials. You can use these tips to acknowledge or to recognize when you use the present perfect. Whenever it comes to exercise, an exercise or a practice, yeah, in real time, you can say the recently, just, only just, in your exercise. So, for example, scientists have recently discovered a new breed of monkey. So if you see the word recently or you see phrases only just, you can apply the present perfect right there, right in the sentence. How about another phrase? Okay, we got so far, until now, up to now, ever, and yet. Like this one, you got four examples right there on the screen. You can see, have you ever seen a ghost? Where have you been up to now? Yeah, and the last one, which is not less important, is that since in for. In Vietnamese, we may learn about these two things, sin and for very long time ago. For example, sin, you may heard about it. Sin plus starting point. In Vietnamese, we had an adequate meaning is sin cộng mốc thời gian. And for quantity of time, for cộng khoảng thời gian. Very simple, right? So I got two examples right here. We haven't been here for 3 years. 3 years is a duration of time, a quantity of time. And last year is a mark, a landmark, a starting point. So we use sin for last year and we use for 3 years. Very easy, right? Okay, now let's get straight into the practice term. The practice. Now you have to fill in the blanks with suitable words or phrases in present perfect tense. I got 5 questions right here, 5 sentences, and you have to fill in the blanks with 5 suitable words or 5 suitable phrases. So the first one, very easy. You can change the word take into the present perfect. So your answer is have taken. Correct, have taken, because the local authorities is in plural nouns. The local authority nó đang là số nhiều. So we have to use the auxiliary have. Đang số nhiều cho nên chúng ta phải dùng cái trợ động từ là have. Ha, các bạn phải nhớ dùng thôi nha. So the next sentence, the sentence number 2, the second one. Trân Thành, a well-known comedian, acting since he was a student. So we use the present perfect to refer to something that started in the past, but still important in the present. So the answer is had started. Correct, had started. Very good. And then the next one, the third question. I have been to some places in the world. Very good. Number 3, we still have another answer is I have ever visited, right? That I have ever visited. However, Singapore is the most beautiful country that I have ever visited. Number 4, I have collected. Very good. And number 5, the person that I admire the most in my life is my lecturer, Miss Mai, who have done a lot of research that is related to foreign affairs. Very good. Okay, now let's get straight into the next tense. Can you guess the next tense? Yeah, this is past perfect. Very good. Past perfect means quá khứ hoàn thành. Okay, now let's get into the structure. Talking about the structure of the past perfect, we got affirmative, we got the negative forms, and the last one, the interrogative forms. So, speaking about the affirmative forms, we have very familiar structure right there. Subject plus had and verb in part participle or verb 3D. And example right here, we had ever realized his talent until she praised him. Ở trong cấu trúc này thì các bạn có thể sử dụng rất là quen thuộc là
had cộng với verb participle, past participle hoặc là verb 3 cũng được. Okay, now let's get into the usage. We got the usage of the past perfect when we refer to something which is completed action before another begins. In Vietnamese, we had adequate meanings. Ở trong tiếng Việt chúng ta có một cái nghĩa cấu trúc tương tự, đó là hành động xảy ra trước một hành động khác ở trong quá khứ. Chúng ta có hai hành động, một hành động xảy ra ở trong quá khứ và một hành động khác nó xảy ra trước cái hành động đó nữa, nó hành động xảy ra trước đó nữa ha. Thì các bạn có thể liên tưởng ha, chúng ta có hai hành động, một hành động xảy ra và thậm chí có một hành động còn xảy ra trước cái hành động đó nữa. Thì hành động nào mà xảy ra trước đó nữa, xảy ra xong kết thúc rồi thì chúng ta sẽ dùng đó là thì qua cái hoàn thành này ha. For example, only after we had bought the tickets we were able to enter the cinema hall. Chỉ sau khi chúng ta mua xong được cái vé rồi chúng ta mới có thể đi vào được cái hội trường của cái rạp phim này. Các bạn lưu ý ha. And the next one, we're talking about, we referred about the events of duration before something in the past. For example, I had watched the movies for years without even ever having to buy the tickets. Chúng ta cũng có thể đề cập tới một cái thứ gì đó đã xảy ra ở trong quá khứ mà trước một khoảng thời gian rất là lâu dài rồi ha. Ví dụ trong trường hợp này, tôi đã xem phim này rất là nhiều năm trước đó rồi, mà thậm chí tôi không cần phải mua vé. We got another usage of the past perfect is conditional statement type 3. It means câu điều kiện loại 3. Câu điều kiện loại 3 thì đối với các bạn khá là quen thuộc rồi ha. Ở các bạn học sinh lớp 10 và 11 thì chúng ta có thể đã từng nghe tới, nhưng mà có thể chúng ta chưa có học kỹ về câu điều kiện loại 3. Nhưng mà khi lên lớp 12 thì các bạn sẽ được nghe kỹ về cái câu điều kiện này. Thì ở trong câu điều kiện loại 3 này thì chúng ta sẽ có một cái cấu trúc rất là đơn giản thôi. Đó là if plus subject and had or auxiliary in the verb participle. And chúng ta có thể nói về cấu trúc này sau ha, nhưng mà cấu trúc này thì chúng ta sử dụng dạng thì quá khứ hoàn thành. Another usage of past perfect is reported speech. Câu tường thuật chúng ta cũng có thể sử dụng được ở dạng cấu trúc đó là quá khứ hoàn thành. Khi chúng ta đề cập tới một cái việc gì đó xảy ra trong quá khứ thì khi chúng ta thuật lại ở trong câu tường thuật thì chúng ta sẽ dùng dạng cấu trúc đó là lùi một thầy xuống, sẽ ra cấu trúc quá khứ hoàn thành. Và cái cuối cùng không kém phần quan trọng đó chính là loại wish loại 3. Thì wish loại 3 này chúng ta sẽ sự không hài lòng hoặc là tiếc nuối về một sự kiện hành vi nào đó trong quá khứ. Okay, now we got the adverbial, the time adverbials of past perfect. Dấu hiệu nhận biết các trạng từ thời gian khi chúng ta sử dụng past perfect. So you can see on the screen right, we got a very many time adverbials. Like until then, by the time, prior to that time, blah blah blah. But you have to remember these very familiar time adverbials, because when you can see it in examination, you can see it on your paper, on your exam paper, you can recognize it right there, and you can use it, you can apply your past perfect right there to your question, your answer. Các bạn có thể áp dụng được cái đáp án các bạn khi mà các bạn nhìn thấy những cái ví dụ, những cái dấu hiệu này. Before, after, by the time, or until. Nhưng remember, you have to focus, pay more focus to this question and read the instruction first. Okay, hãy đọc thật kỹ những cái hướng dẫn bài làm, tại vì nhiều khi thì nó có thể có những cái bài nó gài chúng ta ha. Rồi chúng ta sẽ đi tới những cái dạng bài tập tiếp theo. Past perfect tense vẫn là một bài tập rất là quen thuộc, là điền vào chỗ trống, fill the blanks with suitable words. So I got 5 questions right here. The first one, when David came, everybody had laughed. Very good. He had already watched. Good job. Number 3, they had eaten. Number 4, it had crashed. Very good. And number 5, John hadn't completed. Oh, sorry. My mistake. Okay, my bad. Sorry. Okay, completed. All right. Sorry, my bad. Okay.
And the answer for the question number 5 hadn't completed, and the next one, number 6, is she had known. All right, she had known. Sorry about that. That fix my question. Okay, now we are going to the next tense, the simple future. The simple future is the tense which is very basic and very simple to many students, even in high school or secondary school, or even to the elementary school or elementary student, because they may have known it for years or for ages when they, when they are when they are make an effort to learn English, they may have listened to this kind of structure very, very, very long time ago. Cấu trúc này rất là đơn giản mà hầu như ai cũng đã từng nghe rồi, thậm chí đối với những học sinh mà ở cái lứa tuổi tiểu học, thậm chí là ở mầm non, elementary school. Cấu trúc rất là đơn giản ha, là subject plus auxiliary in simple future is will and verb bear, or we can call the verb infinitive or verb infinitive, or we can use a verb zero, verb nguyên mẫu. I will learn a new language. Contraction của chữ will chúng ta có thể viết tắt như thế này. A negative form of simple future is subject plus auxiliary in simple future is will plus not. So no differences. Just only we added something we add only one word is not. We can change the whole meaning of the word, or the whole meaning of the sentence. Change from the affirmative to negative forms. And the last one, interrogative forms, shall or will. Chúng ta dùng shall cho cái tình huống nó formal hơn, nó lịch sự hơn. And will chúng ta dùng cho tình huống mà chỉ khi chúng ta sử dụng ở những cái tình huống intimate relationship, hoặc là những cái tình huống mà nó close situation, những cái tình huống nó gần, hoặc là những người bạn thân thiết thôi. Intimate, những close friends, hoặc là intimate relationship thôi. Chúng ta dùng chữ will, còn không đa số chúng ta dùng chữ shall, nó sẽ lịch sự hơn, nó polite hơn. Okay, now let's talk about the usage of the simple future. We can use the simple future to describe a simple action in the future, unplanned event. Chúng ta nói về những cái sự kiện mà chưa được lên kế hoạch, thì chúng ta có thể nói về cấu trúc thì tương lai đơn này. She will write the email after lunch. Cô ấy sẽ viết cái email, nhưng mà cô ấy chưa lên kế hoạch. Có thể đột xuất cô ấy viết thôi, cô ấy không có kế hoạch. Make a promise, a prediction, or give a warning. Hứa, dự đoán hoặc cảnh báo. Don't leave that, you will hurt yourself. Bạn sẽ làm đau bạn đấy. Or I will visit my grandparents next week. Tuần sau tôi sẽ ghé ông bà chẳng hạn vậy, nhưng mà tôi chỉ một cái lời hứa, nhưng mà không biết tôi có bận rộn trong việc trường học hay như nào đó thì tôi không ghé được. Tuần sau hoặc tháng sau tôi ghé ha. Cái cuối cùng sẽ là make a spontaneous decision or unprepared decision, which is very, very important. The most important usage when you use the simple future tenses, when you refer to something in the simple future tense. Cái này quan trọng nhất khi các bạn sử dụng cái thì tương lai đơn, đó là các bạn phải biết được cái cách dùng này. Là khi mà chúng ta đề cập đến một thứ nào đó mà ở trong một cái quyết định chưa có sự chuẩn bị. For example, you drop your purse. I get it. Bạn rớt cái ví của bạn, hãy để tôi lấy đó. Cái này là một cái quyết định mình đưa ra ngay lúc nói, mình chưa có sự chuẩn bị, thì chúng ta sẽ dùng dạng cấu trúc này. Okay, now let's jump right into the time verbials of simple future. Về dạng những cái trạng từ dấu hiệu khi chúng ta sử dụng thì tương lai đơn thì nó khá là đơn giản ha. Hầu như ai cũng đã từng học rồi. Ví dụ như là tomorrow plus time. For example, tomorrow evening, tomorrow morning, tomorrow afternoon. Next time, next day, next week, next Sunday, next Monday, next month, next year, next decade, next century. For example, yeah, and tonight. The weather forecast said it will rain tonight. Chúng ta dự báo thôi. Tối nay có thể mưa, mà chưa chắc. Có thể nó không mưa thì sao? Chúng ta chỉ dự báo thôi ha. Ok, sau khi đã xong được cấu trúc, dấu hiệu và cách dùng thì chúng ta sẽ tới một cái bài tập nhỏ nhỏ, đó là về practice sử dụng cấu trúc.
Oh, sorry, my bad. I have to change this one. Simple future tense. Okay. We got 5 questions right here. Sorry. So can you give me your answer? Can you give me your answer? The first one, the number 1 question. Yeah, answer is will bring. Very good. How about number 2? Yeah, the managers won't decide. Good job, won't decide. And about number 3, yeah, will get married. Precisely, correctly. Tại sao chúng ta dùng chữ will trong trường hợp này mà chúng ta không dùng chữ shall? Vì đây là một dạng cấu trúc khá là thân thuộc. Chúng ta dùng ở trong ngữ cảnh thân thuộc. Your sister, chị của bạn, người bạn của mình á, chúng ta dùng cấu trúc là shall được rồi. Will your sister get married in a large church? And number 4, won't he help you move to your new apartment? And the last one, I will forgive him this time. Very good. Okay, now we got the last one, the last 10, but not less important. This is near future. Còn cái thì cuối cùng mà chúng ta cần phải ôm revise đó chính là thì tương lai gần. Ở thì tương lai gần này thì cũng khá là quen thuộc, very familiar to the student in Vietnam or in many school anywhere in the world. Nó rất là quen thuộc với tất cả học sinh không chỉ ở Việt Nam mà thậm chí ở toàn thế giới luôn. So we got a affirmative form is subject plus be going to and verb bear. And how about negative forms? A negative form is subject plus am is are not going to and verb bear. And the last one, interrogative form is am is are first subject going to and verb bear. The question mark. Cấu trúc này thì các bạn cũng đã biết rồi ha. Be going to cộng cho verb nguyên mẫu. Thầy cũng sẽ không nói nhiều ha. Chúng ta sẽ đi tiếp tục ở cái phần tiếp theo, đó sẽ là phần cách dùng. Ở phần cách dùng của dạng thì tương lai gần thì chúng ta sẽ khác một tí so với tương lai đơn. Ở tương lai đơn này chúng ta một lát nữa thầy sẽ có một cái bảng phân biệt nhỏ nhỏ cho các bạn để các bạn phân biệt khi nào chúng ta dùng tương lai đơn, khi nào chúng ta dùng tương lai gần ha. Okay, we use the near future tense to talk about, to refer to something, an action in the future that have already been decided on. Nó có nghĩa là chúng ta đã quyết định nó rồi, chúng ta đã có kế hoạch rồi thì chúng ta sử dụng dạng cấu trúc tương lai gần. Các bạn lưu ý giùm thầy ha. Khi chúng ta nói tới một cái sự kiện nào đó mà chúng ta đã được lên kế hoạch rồi ấy, chúng ta sẽ dùng cấu trúc đó là tương lai gần. For example, I'm not going to make dinner tonight. We are going now to a restaurant. Chúng ta sẽ không nấu buổi tối mà chúng ta sẽ đi ăn nhà hàng. Chúng ta đã có kế hoạch sẵn rồi ha. The next usage of the near future tense is express a prediction based on present evidence. Chúng ta thể hiện một cái dự báo, một cái dự đoán mà có chứng cứ. For example, the sky is very dark. It is going to rain. Bầu trời nó đang rất là đen, chắc chắn nó đang chuẩn bị mưa ha. Chúng ta đưa ra những cái dự đoán đó là vì có được cái chứng cứ đó là gì? Bầu trời đang rất đen. Và cái cuối cùng, talking about a fixed plan in the future that has been planned too. Chúng ta nói về một cái kế hoạch cố định rồi mà được lên kế hoạch luôn rồi đó. For example, we are going to get married next year. Chúng tôi sẽ kết hôn vào năm sau. Chúng ta lên kế hoạch hết rồi. Chúng ta đã đặt bàn mời khách gần như xong hết tất cả thì chúng ta có thể dùng cấu trúc dạng tương lai gần. We are going to get married next year. And how about the type verbials of near future? Còn về cấu trúc, còn về những cái dấu hiệu nhận biết thì thế nào? Gần như nó giống hoàn toàn so với dạng thì tương lai đơn, cho nên là thầy cũng sẽ xin phép lướt qua nha. Thầy xin phép lướt qua vì chúng ta có thể hoàn toàn sử dụng các dấu hiệu nhận biết của thì tương lai đơn cho thì tương lai gần. Ok, nào chúng ta sẽ phải distinguish simple and the near future. Chúng ta phải phân biệt cả hai cái thì này. Chúng ta phân biệt hai thì này như thế nào? Ở trên màn hình right on screen right now, here's a very short table to show distinguish of two simple, the two sentences, the simple future and the near future one. Chúng ta có hai cái thì này, đó là simple and near future. Thì các bạn nhìn thấy được đó là ở cái mục đầu tiên. Mục đầu tiên
Chúng ta sẽ có Bộ đầu tiên chúng ta sẽ có đó là expressing a decision at the moment speaking, đưa ra một quyết định ngay lúc nói. Còn ở near future thì nó sẽ là expressing a plan, intention that has been decided before the time of speaking. Ta phải lên kế hoạch rồi chúng ta mới nói được. Khác biệt ha. Tương lai đơn chưa có kế hoạch, ngay lúc nói thì mình quyết định đại để mình nói đại đấy. Còn tương lai gần phải có kế hoạch. And how about number 2? Expressing unfounded predictions. And in near future, we have to express a prediction based on a present evidence. Ở tương lai đơn thì chúng ta dùng những cái dự đoán không căn cứ, unfounded. Nhưng mà ở near future chúng ta dùng những dự đoán có căn cứ, phải có chứng cứ rõ ràng, present evidence. Ok. Ở simple future thì chúng ta còn có một thứ ba, the first factor is that talking about an unplanned event in the future. But in the near future, we have to talk about a fixed plan in the future that has been planned. Chúng ta đưa ra một cái kế hoạch đã được lên kế hoạch luôn thì chúng ta mới dùng được tương lai đơn. Còn tương lai gần. Còn ở tương lai đơn chữ will á, các bạn ok, thầy sẽ phải nói lại nha. Khi mà chúng ta nói về tương lai đơn thì chúng ta sẽ nói về những kế hoạch chưa hề được lên lịch, chưa hề được lên kế hoạch. Nhưng mà ở tương lai gần chúng ta sẽ phải lên kế hoạch đầy đủ. Ok. Và một cái điểm cuối cùng đó là ở tương lai đơn, ở simple future, we can make promises, but in the near future we can't make promises. Ở trong tương lai đơn chúng ta dùng để tạo ra những cái lời hứa, ok, nhưng mà ở tương lai gần chúng ta không nên tạo lời hứa, sử dụng tương lai gần. Và một cái phần khá là quen thuộc đó chính là practice. Now we got a very very easy question. Ở chỗ này thầy hơi sai thì thầy sửa cái đề sau nha. Oh, sorry. Okay, now we got 5 questions right there on the screen, and the answer for the first one is, the answer is, yeah, Ben is going to persuade his parents to allow him to redesign his room tomorrow. Very good. How about number 2? We are going to demand a refund. Yeah, very good. And number 3, is Miss Thompson going to pay? Is Miss Thompson is going to pay your extra for that work? Good job. Number 4, I am going to leave Los Angeles next year. And the last one, Turner is going to hire a car when he lands at the airport. Very good. Okay. Now that's done. Thank you for your listening. Rồi, đó là toàn bộ 4 thì mà hôm nay thì thầy xin phép ôn lại cho các bạn. Đó là thì hiện tại hoàn thành, thì quá khứ hoàn thành, tương lai đơn và tương lai gần. Thì các bạn có thể tìm thấy ở cái file PowerPoint ngay bên dưới. Thì thầy sẽ cố gắng thầy gửi cho các bạn cái file PowerPoint ngay bên dưới luôn, để các bạn có thể xem và các bạn hoàn thành. Và các bạn đừng quên hãy xem lại để chúng ta ôn lại về 4 thì này nhé. Xin chào các bạn. See ya.